So sánh cụm từ ta với ta trong hai bài thơ Qua đèo ngang và Bạn đến chơi nhà. Bà Huyện Thanh Quan và Nguyễn Khuyến là các tác giả nổi tiếng trong nền văn học trung đại Việt Nam. Khi nhắc đến họ, các sáng tác của hai nhà thơ không thể không kể đến Qua đèo ngang và Bạn đến chơi nhà. Tuy nội dung của mỗi bài thơ khác nhau nhưng lại có điểm nhìn giống nhau ở kết thúc với cụm từ ta với ta. Trong bài thơ Qua đèo ngang, Bà Huyện Thanh Quan đã kết thúc bằng những câu thơ: dừng chân đứng lại trời non nước, một mảnh tình riêng ta với ta. Người đọc có thể hình dung được hình ảnh nhà thơ đang đứng một mình ở nơi đèo ngang rộng lớn, xung quanh chỉ có trời non nước, chỉ có thiên nhiên hoang vu lạnh lẽo. Đó là sự cô đơn của người lữ khách trên hành trình đơn độc. Tâm trạng của nhà thơ cũng chẳng thể chia sẻ cùng với ai. Một mảnh tình riêng, tình cảm riêng tư của nhà thơ không có ai để chia sẻ. Cụm từ ta với ta ở đây đều chỉ nhà thơ. Lúc này bà chỉ có một mình, đối diện với chính mình, cô đơn và lẻ loi. Sự cô đơn ấy dường như chẳng thể có ai cùng chia sẻ. Trái ngược ta với ta của Bà Huyện Thanh Quan, trong thơ Nguyễn Khuyến, cụm từ này lại được tác giả sử dụng với ý nghĩa khác. Đầu trò tiếp khách chầu không có, bác đến chơi đây ta với ta. Từ ta đầu tiên chỉ chính nhà thơ, chủ nhà, còn từ ta thứ hai chỉ người bạn, khách đến chơi. Từ với thể hiện mối quan hệ song hành gắn bó, dường như không còn khoảng cách, qua đó thể hiện tình bạn gắn bó tri âm tri kỷ của nhà thơ. Dù trong hoàn cảnh thiếu thốn, chẳng có lấy một thứ gì quý giá để tiếp đãi bạn bè, nhưng nhà thơ và người bạn tâm giao vẫn cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc. Tình bạn của Nguyễn Khuyến trong bài thơ đó là sự sẻ chia, đồng cảm và không mang đến những giá trị vật chất. Có thể thấy dù giống nhau ở cách sử dụng ta với ta, nhưng ý nghĩa lại khác nhau. Điều đó phụ thuộc vào hoàn cảnh sáng tác cũng như nội dung được tác giả gửi gắm. Bà Huyện Thanh Quan và Nguyễn Khuyến quả là những nhà thơ tài ba. Chỉ một cụm từ thôi nhưng ở mỗi bài thơ lại diễn tả được những tâm trạng khác nhau. Hết bài.